Hi, xin chào các bạn, mình là Hương Bùi. Chào mừng các bạn đến với kênh của mình. Mình vừa có chuyến trải nghiệm thú vị tại Siem Reap và trong video này mình sẽ review cho các bạn về trải nghiệm ngắm bình minh ở quần thể di tích Angkor Wat và tour tham quan làng nổi Kampong Phglok. Mình nghĩ đây là hai nơi mà các bạn nhất định phải tới khi đi du lịch ở Campuchia. Bây giờ đang là 4 giờ 30 sáng, hôm nay mình phải dậy sớm để đi ngắm bình minh ở Angkor Wat. Và theo như Google chỉ đường thì từ khách sạn của mình đến đền Angkor chỉ mất khoảng 20 phút thôi. Là trời, thiệt là quá sai lầm. Xe điện của mình vừa mới thuê tối qua chỉ chạy được có tối đa 25 km/h thôi. Mà trên đường đi tới đó thì mình thấy có rất là nhiều người đi xe đạp, người ta thậm chí còn chạy nhanh hơn cả mình nữa. Cuối cùng thì mình cũng đến được bãi giữ xe rồi. Mà trời tối quá nên là cũng hơi khó tìm chỗ trống để mà đậu. Mình cũng đã mua vé tham quan đền Angkor trên trang web chính thức của họ rồi. Tới nơi thì mình chỉ cần đưa vé điện tử là vào được bên trong mà không cần phải mất công xếp hàng chờ đợi mua vé cứng. Bây giờ là 5 giờ 30 và ở ngoài cũng đang có rất là nhiều người đến muộn y như mình. Ông trời ơi, ông đừng có lên sớm quá nha, từ từ chờ tôi với. Bạn thấy đó, rất nhiều người cũng đang hối hả vừa đi vừa chạy y như mình. Và sau khoảng 15 phút cả chạy bộ và đi bộ thì mình cũng tới được cổng chính của Angkor Wat. Bắt đầu thấy đông đông rồi đó, thấy hơi nhức cái đầu ấy nha. Ôi mẹ ơi, vừa vào trong thì mình bị kẹt cứng ở trong đám đông luôn. Không có đường nào để chui ra chui vô hết á. Và sau khi tìm mọi cách để lách qua đám đông thì mình cũng tìm được một lối ra nhỏ ở phía bên hông. Nhưng mà trời ơi, bình minh của tôi đâu? Bình minh thì không thấy đâu mà chỉ thấy toàn người với người thế này. Rút kinh nghiệm từ mình, nếu mà các bạn có ý định ngắm bình minh ở Angkor Wat thì nhớ dậy sớm từ 4 giờ sáng và cố gắng đến đây trước 5 giờ nha. Gạt qua nỗi buồn bởi vì bị hụt bình minh, giờ thì mình tiếp tục đi vào trong để khám phá đền Angkor Wat đây. Các bạn biết không, theo thông tin được ghi nhận thì quần thể di tích Angkor Wat là lý do chính khiến cho hơn 50% khách du lịch quốc tế ghé thăm Campuchia. Nơi đây cũng được kỷ lục Guinness Thế giới công nhận là công trình tôn giáo lớn nhất thế giới. Angkor Wat ban đầu được xây dựng như một ngôi đền Hindu vào thế kỷ thứ 12. Nhưng sau khi vị vua Jayavarman VII lên ngôi, thì Angkor đã dần được chuyển đổi thành một ngôi đền Phật giáo. Bởi vì vợ của ông ấy là một người rất là sùng đạo Phật và bản thân ông cũng được khuyến khích cải đạo. Vì vậy mà Angkor Wat còn được mô tả là một ngôi đền Phật giáo theo đạo Hindu. Các bạn để ý sẽ thấy hầu hết các bức tượng ở Angkor đều không có đầu. Vào những cuối năm 1980 đến 1990 thì ở Angkor đã xảy ra rất là nhiều vụ mất trộm. Những bức tượng này đã bị tụi trộm từ thời Khmer Đỏ và những bọn trộm hoạt động ở vùng biên giới lấy mất đầu để mang ra chợ, đem bán kiếm tiền. Đền Angkor Wat được xem như là biểu tượng của đất nước Campuchia vậy. Vì vậy mà hình ảnh của ngôi đền này đã được đưa vào quốc kỳ của họ. Điểm đến tiếp theo của mình là đền Bayon, cũng là một trong những ngôi đền nổi tiếng ở quần thể di tích Angkor. Vừa đến nơi thì mình đã chú ý ngay tới mấy em khỉ đang nằm thư giãn ở lối ra vào. Dù chỗ này lúc nào cũng đông du khách qua lại, mà tụi khỉ thì vẫn vô tư chơi đùa chẳng sợ ai hết á. Nếu Angkor Wat là ngôi đền nổi tiếng nhất trong quần thể Angkor thì Bayon cũng là nơi đáng để ghé thăm. Điều đặc biệt của Bayon là ở đây có tới 216 khuôn mặt được chạm khắc tỉ mỉ trên các tháp đá ở phía trên ngôi đền. Những khuôn mặt này có rất là nhiều biểu cảm, và khi bạn tham quan ở đây, bạn sẽ luôn có cảm giác là như có ai đó đang nhìn mình và theo sát từng bước chân của mình. Mình thấy đền Bayon có vẻ là nơi rất thân thiện với động vật. Ngoài mấy em khỉ ở cổng ra vào, giờ mình còn thấy thêm em mèo hoang đang chờ đợi xin ăn từ nhóm bảo vệ của đền. Một ngôi đền khác rất đẹp và huyền bí mà các bạn không nên bỏ qua, đó là đền Ta Prohm. Vì khung cảnh ở đây quá đẹp nên nhiều cặp đôi ở Campuchia thường chọn nơi này để làm địa điểm chụp hình cưới. So với Angkor Wat thì đền Ta Prohm cũng nổi tiếng không kém, vì nơi đây từng được sử dụng làm địa điểm quay phim Lara Croft Movie Tomb Raider do siêu sao Hollywood Angelina Jolie đóng chính.
Vậy nên ngoài cái tên Ta Prohm thì nhiều người nước ngoài cũng thường biết đến ngôi đền này với cái tên khác là đền Tomb Raider hoặc là đền Angelina Jolie. Ban đầu Ta Prohm được xây dựng để làm tu viện Phật giáo và trường đại học. Sau khi đế quốc Khmer sụp đổ vào thế kỷ thứ 15, ngôi đền bị bỏ hoang trong một thời gian rất dài. Do người ta không dùng vữa để xây dựng ngôi đền này nên sau khi bị bỏ hoang nhiều năm thì có rất là nhiều cây cối và thảm thực vật mọc xuyên qua các đống đổ nát. Vì vậy mà Ta Prohm cũng trở nên độc lạ và đẹp hơn rất là nhiều so với các ngôi đền khác. Hình ảnh của những cây to khổng lồ mọc xuyên qua đống đổ nát và rêu xanh phủ khắp nơi đã khiến cho Ta Prohm trở thành một trong những ngôi đền nổi tiếng nhất khu vực. Năm 1992, UNESCO cũng đã ghi tên đền Ta Prohm vào danh sách di sản thế giới. Giờ thì mình tiếp tục ghé thăm đền Nic Pin, một ngôi đền độc lạ nằm ở giữa hồ nước nhân tạo. Một số nhà sử học tin rằng Nic Pin là đại diện cho Anavatapta, một hồ nước nhân tạo trên dãy Himalaya, và họ tin rằng dòng nước ở đây có thể giúp con người chữa khỏi mọi bệnh tật. Ngôi đền cuối cùng mà mình ghé thăm trong chuyến đi này là đền Prekan. Xung quanh đền Prekan có những bức tường kiên cố, được trang trí bằng những tượng thần hình chim ưng. Do không dùng vữa để xây dựng, nên đền Prekan hiện tại cũng khá giống với lại Ta Prohm. Đó là có rất nhiều cây cối và thảm thực vật mọc lên giữa đống đổ nát. Còn đây là hình ảnh của một tòa bảo tháp được xây dựng giữa trung tâm ngôi đền. Đang tham quan đền Prekan thì trời bỗng nhiên đổ mưa nặng hạt. Do mình không có dù mà cũng không mang theo áo mưa nên là bị kẹt cứng ở đây luôn. Ngồi ở đây có mình nên mưa thì to mà có sấm chớp nữa. Tự dưng tôi cảm thấy hơi rùng mình ớn lạnh rồi á. Do trời ngày càng tối dần nên dù muốn hay không thì mình cũng phải đội mưa chạy ra ngoài thôi. Không thể tiếp tục ngồi một mình ở đây chờ đợi mãi nữa. Nếu bạn ghé thăm quần thể Angkor vào mùa mưa thì nhớ mang theo dù hoặc là áo mưa nha. Đừng để bị mắc kẹt rồi ướt như chuột giống như mình. Nếu các bạn muốn tìm hoạt động gì đó khác lạ ngoài việc tham quan đền chùa ở Siem Reap thì mình nghĩ các bạn nhất định phải thử tour tham quan làng nổi Kampong Phlup. Thông qua tour này, các bạn sẽ được trải nghiệm cuộc sống của người dân địa phương ở vùng nông thôn Campuchia. Mình đặt tour qua Cây Lúc với giá là 17,5 đô một người. Giờ thì mình đang chờ hướng dẫn viên tour đến đón mình ở khách sạn. I would like to say good afternoon. I would like to introduce myself a little bit as well because today I'm the tour guide for take all of you to Kampong Phlup to Village. So my name is Thea. In English, like Thea from I, but not sad Thea, happy Thea. You can look to my face, I'm not sad man. Tour guide trong chuyến đi của mình tên là Thea. Đây là một anh chàng rất vui vẻ, tốt bụng và am hiểu rất nhiều về kiến thức, lịch sử của Campuchia. Thea đã kể cho mình và mọi người trong đoàn nghe rất nhiều câu chuyện về cuộc sống của người dân làng nổi, cũng như là luôn đảm bảo các du khách được chăm sóc chu đáo suốt chuyến đi. Women Cambodian, they need to respond about cooking for everybody at home, not gentlemen like me. Every gentleman in Cambodia almost boring and feel lazy about cooking. That's why when I ask like the woman for marriage, I almost check about food. How many kind of food that you can cook? You can cook my favorite food. I like chicken soup. Yeah. If you can do it, I would like to ask you for marriage. I want you to become my wife, and then I want you cooking for me. Yeah. And then you will be ask me back. How about you, gentlemen? What are you doing right now? What's your job? How much that you can earn every month? How much that you can earn every year? So it's enough for support our life after we married with each other. Yeah, because gentlemen in Cambodia, we focus about job. We focus about how earning money or support our family. And women need to respond about cooking because of our culture. So in our traditional life, women see cooking only. No study about education, no work for earning. You cooking only. But right now, even women, we pair all together. You can go to school, learn about education. You can work earning money by yourself for support your life by yourself. But you still respond about cooking because of our culture. No culture, no people. That's why we cannot forget our culture. Điểm dừng chân đầu tiên của tụi mình là ở chợ địa phương để tìm hiểu về lối sống của người dân ở đây. Do mình là người Việt Nam mình cũng có nhiều nét tương đồng với Campuchia nên là kiểu chợ truyền thống này cũng không quá xa lạ đối với mình. Ở vùng nông thôn Campuchia, người dân không xài tủ lạnh. Thay vì tốn tiền mua tủ lạnh và đóng quá nhiều tiền điện mỗi tháng thì các chị em ở trong gia đình sẽ đi chợ mỗi ngày 2 lần, vào sáng và chiều để mua những thực phẩm tươi ngon nhất.
Sau khi tham quan chợ địa phương, nhóm tụi mình tiếp tục được đưa xuống thuyền để tìm hiểu về cuộc sống của người dân làng nổi Kampong Phúc. Ở ngôi làng này, bạn sẽ thấy có rất là nhiều ngôi nhà được xây dựng ngay trên mặt nước. Họ sinh sống với nhau như một cộng đồng và có đầy đủ các tiện nghi cần thiết. Theo như anh hướng dẫn viên T chia sẻ thì với người dân ở đây, dòng sông chính là cuộc sống của họ. Họ sẽ không thể sống được nếu như không có dòng sông này. Nếu trẻ con ở vùng đất liền biết tập bò, tập đi từ khi lên 2 lên 3 tuổi thì trẻ em ở đây đã biết bơi ở độ tuổi này. Ngôi nhà được trang trí cầu kỳ ở đằng kia là nhà cộng đồng. Còn dãy nhà màu xanh kia là trường trung học. Và ngay bên cạnh trường học là bệnh viện hoặc là trung tâm chăm sóc sức khỏe. Dù không đọc được tiếng Khmer nhưng chỉ cần nhìn qua logo dấu cộng là mọi người có thể đoán ra được. Ở vùng đất liền chúng ta thường sử dụng xe máy, xe ô tô làm phương tiện đi lại thì mỗi nhà ở làng nổi Kampong Phúc đều có cho mình một hoặc là nhiều chiếc thuyền để làm phương tiện di chuyển. Sau chuyến tham quan bằng thuyền lớn thì các bạn có thể trải nghiệm đi ghe xuồng hay còn gọi là giỏ lãi để tham quan rừng ngập mặn với mức giá là 5,5 đô một người. Đây là hoạt động tùy chọn nha, thích thì đi, không thì cũng không sao hết. Nhưng đa số mọi người trong đoàn của mình đều đồng ý tham quan rừng ngập mặn để ủng hộ cho người dân địa phương, đặc biệt là các chị em chèo ghe ở khu vực này. Thông thường sẽ có 2 khách trên một chiếc ghe. Nhưng do mọi người trong đoàn của mình đều đi cùng bạn bè, gia đình nên là đến lượt của mình thì chỉ còn một mình một cõi thôi. Không cần phải ghép chung với ai hết mà tiền thì cũng chỉ có nhiêu đó. Ở phía trước mình là chị lái đò. Chị vừa ôm dỗ con vừa chèo ghe rất là vất vả. Còn phía sau mình là con trai lớn của chị ấy. Mới tí tuổi thôi mà đã biết phụ mẹ làm việc kiếm tiền rồi. Anh chàng này ít nói nha, nhưng mà cười lên trông rất là tươi và đáng yêu thật sự. Chèo được một lúc thì đến điểm dừng chân. Trùng hợp là ngay khu này cũng có hẳn một em khỉ đang ăn chuối ở trên cây. Ngoài ra xung quanh còn có những cái ghe nhỏ khác tranh thủ bán đồ ăn, thức uống cho du khách. Cậu bé trên ghe của mình thích ăn bánh quy nên là mình quyết định mua một hộp để tặng em ấy. Sau khi tham quan rừng ngập mặn khoảng 20 phút thì mình được đưa đến một nhà hàng nổi, nơi mà hướng dẫn viên Tia đã chờ mình từ trước. Trong nhà hàng còn có hẳn một chỗ trưng bày mấy em cá sấu tí hon nè. Còn đây là chỗ của bố mẹ anh chị em họ hàng chú bác của nó. Con nào con nấy cũng to đùng, trông đáng sợ thật sự. Điểm dừng chân cuối cùng của mình là ngắm hoàng hôn ở hồ Tonle Sap. Ở phía xa xa kia đang có một chị gái bán thức uống và đồ ăn vặt cho khách tham quan nè. Nếu các bạn thích mua gì trong lúc chờ ngắm hoàng hôn thì cứ ới nhẹ chị ấy một tiếng nha. Tiếc là hôm mình đi do có nhiều mây mù nên là không có ngắm được hoàng hôn. Nhưng mà không sao hết á. Những trải nghiệm thú vị trong chuyến đi này cũng khiến mình cảm thấy hài lòng rồi. Ở chiếc thuyền phía đối diện kia mình thấy có một chị khách Tây đang tặng quà cho nhóm trẻ em nghèo ở ngôi làng này. Đây thực sự là một hành động rất đáng quý. Ngoài ra, vào ngày cuối tuần thì mình cũng tranh thủ ghé qua nhà thờ San John. Đây là nhà thờ Công giáo duy nhất ở thành phố Siem Reap. Ở đây vào mỗi tối thứ Bảy, lúc 6 giờ tối sẽ có thánh lễ bằng tiếng Anh. Còn sáng Chủ nhật thì sẽ có lễ bằng tiếng Khmer. Nhưng nếu nhìn thấy người nước ngoài thì cha xứ khi giảng bài cũng sẽ nói thêm tiếng Anh để mọi người có thể cùng hiểu. Bên trong không có ghế dài như các nhà thờ mà chúng ta thường thấy đâu. Thay vào đó là họ sẽ trải chiếu để mọi người tham dự thánh lễ có thể ngồi ở dưới sàn. Đặc biệt ở đây mình thấy có mấy em chó lúc nào cũng tung tăng đi theo cha xứ hết á. Kể cả khi đang làm lễ thì tụi nó vẫn vô tư lăn ra ngủ hay là đi lại thoải mái y như ở nhà vậy. Các bạn nhớ bấm nút follow để xem thêm những clip về du lịch ẩm thực của mình nha. Cảm ơn mọi người đã coi tới đây. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người ở những clip sau nha.